Xin chào tất cả các bạn. Video này sẽ nói về kiến thức mà kiến thức là đặc biệt quan trọng, nó là cái nền tảng cho các bạn có thể là phát triển thêm được nữa. Đó, các bạn có cơ sở học tập là khỏi cần phải làm theo ai chứ. Rồi. Có một câu hỏi như thế này, trả lời cho các bạn luôn. Thưa thầy, cảm ơn thầy nhiều. Dù em đang học piano, không học trống, nhưng nhiều bài giảng về lý thuyết âm nhạc của thầy rất ích lợi với em. Rất lợi ích với em. Mở mắt ra nhiều điều. Lần này em xin thầy giúp chỉ cho sự khác nhau giữa nhịp 6/4 và 3/4. Cái này chắc bạn nhầm đó. Cái này cũng là một cái kiến thức nên là 6/8 chứ không phải 6/4 nhau nha. 6/8 chứ không phải 6/4 à. 6/8 chứ không có 6/4 nha. Chắc có lẽ bạn nhầm. Vì có người nói chơi bài 6/8 thì đàn 2 lần 3/4. Nhưng em thắc mắc nếu vậy tại sao viết thành hai loại khác nhau? Đồng thời em xin thầy chỉ giúp phân tích các nhịp 94, 98, có 98 chứ không có 94 đâu. 12/4, 12/8 chứ không có 12/4. Em cảm ơn thầy rất nhiều ạ. Đây có một cái ý này bạn thắc mắc là cái chỗ này là chính xác nè. Bởi vì bạn nói là vì có người nói chơi bài 6/8 thì đàn 2 lần 3/4. Đấy. Nhưng em thắc mắc nếu vậy tại sao phải viết thành hai loại nhịp khác nhau? Đúng, em thắc mắc là chính xác. Vấn đề giải quyết cho em nghe chỗ đó. Đây. Các bạn thấy nhịp 6/8 mà thực hành thì như thế này. Nhịp 6/8 slow rock ha, nếu trống slow rock nó thuộc nhịp võng. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1. Đây. Đó là nhịp 6/8. Cũng có thể là 24 hoặc 44 vẫn chơi slow rock được. Bởi vì có nhiều liên ba móc đơn. Đây các bạn xem trên bảng để phân tích cho các bạn thấy luôn. Là như thế này. Về nhịp á, tại sao mà 6/8? Nếu mà 6/8 ha, 6/8 chơi slow rock vẫn được. Đấy, slow rock vẫn được. Cái này nói bên trống xíu nha. Đấy. Nó là slow rock. Mà tại sao mà 24 và 3 và 24 và 44 ở đây không có 4 nha. Nó vẫn sử dụng được, nó vẫn sử dụng được cho loại điệu slow rock. Với bài đó là hành độ chuyển động chậm, nó sẽ có hành độ chuyển động chậm và nó có nhiều liên ba móc đơn. Nó sẽ có nhiều liên ba móc đơn. Đây các bạn, thí dụ nhịp 24 thì 3 liên ba móc đơn, 2 liên ba móc đơn. Thí dụ vậy. Đấy. Thì người ta tính là 123 nè, 123 này thì nếu mà thực hành nó ra nhịp 6/8 này nó cũng vậy, các loại giống nhau. Đó. Thì bây giờ có một điều đặc biệt mà bạn đang thắc mắc giải quyết cái chuyện này, mà cái chuyện này đã bị sai. Nó bị sai. Nó bị sai từ trước năm 1930. Nó sai. Rồi sau này 50 năm gần trở lại đây, 30 năm trở lại đây là cái điều đó không còn nữa, đặc biệt là không còn nữa. Vấn đề vẫn là kiến thức. Đây. Xin nói các bạn là 6 là 6/8 nha, 9 là 98, 12/8 không có 6/4 à, không có. 3 thì có 3/4, nhịp 3 thì có 3/4, có 3/8. Có 98, 12/8. Đấy. Nhịp 3 không có 6/4. Đây. Ví dụ như bây giờ các bạn thấy ví dụ bài ca Không Quên. Bài ca Không Quên của Phạm Minh Tuấn. Chút xíu sẽ qua bên màn ảnh sẽ cho các bạn xem. Bây giờ nhịp 6/8. Một bài ca, một bài hát nào đó, nhịp 6/8. Đó. Một nhịp 6/8 như thế này. Đó, lấy cắt ra làm đôi của người ta. Đó, thí dụ nhịp 6/8 này đi. Nó làm chia ra làm 2 vô nhịp 3/4 ha. Chia ra thực hiện như vậy nè. Đó. Nó 3/4. 3/4 hay là 3/8 gì đó. Đó. Chia ra vậy.
Đấy, ở Việt Nam mình có một chút xíu sẽ nói với các bạn là có chuyện này, cắt ra hai cái, hoặc là nếu là 38 thì cắt ra như thế này đó. Ví dụ ha, 38 đó, cắt ra như thế này đó là nhịp 38. Đại loại là nhịp 6 cắt ra làm 2 thành nhịp 3 đó. Xin nói với các bạn một cái điều này, đối với những người nào mà kém về trình độ âm nhạc, kém về trình độ âm nhạc, một cách không hiểu biết mới làm cái chuyện đó. Một cách không hiểu biết là một cách vô tình, một cách vô tình. Nếu làm một cách cố tình thì cái người đó không tôn trọng tác giả. Nhưng mà mình nghĩ chắc không có chuyện mà cố tình đâu, chắc có lẽ là vô tình, do cái trình độ âm nhạc bị kém cho nên mới xảy ra cái điều đó. Ví dụ có một số cái anh organ nào đó đánh đàn đã làm điều đó thì xin nói rằng là trình độ anh đã bị kém, anh không hiểu biết chuyện đó. Nếu người ta đã viết nhịp 3, người ta đã viết nhịp 3 rồi, chứ người ta không có viết nhịp 6 cho anh sửa thôi. Cái điều này cái điều cấm tuyệt đối trong âm nhạc, người ta gọi là ý thức âm nhạc. Cái điều này tuyệt đối cấm. Nếu bạn là một nhạc sĩ hòa âm phối khí, bạn hòa âm phối khí đó, người ta ghi 68 thì phải làm theo 68, người ta ghi 34 các bạn làm theo 34, người ta ghi 38, có nghĩa là tuân thủ tuyệt đối theo cái văn bản đó, chứ bạn không có được sửa. Vai trò trách nhiệm của bạn là không phải là bạn sửa lại nhịp của tác phẩm của người ta, không cho phép làm điều đó. Có những người làm điều đó thì do vô tình, trình độ họ bị kém đi, họ làm một cách tùy tiện, điều đó cấm tuyệt đối. Ở trong âm nhạc không cho phép làm chuyện đó. Nhưng mà đã có xảy ra cách đây hơn 50 năm, độ khoảng 80 năm, 70-80 năm, mấy chục năm, đại loại mình nói hơn 50 năm đi. Đấy, nó có cái chuyện đó chứ không phải không. Cái bài mùa xuân đầu tiên, pam pam pa pam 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 ta ra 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 ta ra ra. Đấy mình đang đánh nhịp 3, đánh như vậy là đánh sai ý tác giả. Người ta viết 68 mà. Tam pam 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 tam pam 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 tam tam ta ra ra. Đi lấy cái bài 68 người ta cắt ra 2 nhịp 34 đánh điệu van. Xin lỗi nói các bạn là tính chất của van nó mà khúc mang nó cái loại là vũ điệu ha đó, thành ra nó nhanh, nó vui tươi, vũ khúc, mang tính vũ khúc, nhịp 3 mang tính vũ khúc. Mà bây giờ mà lấy đem cắt ra của người ta vậy đâu có được, không có cho phép. Nhưng mà nói nghe nè, trước năm 1950, đại loại là năm 1975 trở về trước, các chú các bác mình lúc đó là cái thời còn chiến tranh, thành ra là cũng không có được tiếp cận nhiều về kiến thức âm nhạc đó, là chiến tranh gì đó ha, đại loại nó nên là như thế đi. Rồi sau đó rồi các chú các bác các anh mới được là gửi nước ngoài, mới được học thêm ha, mới nhiều. Rồi sau này mới nhìn nhận lại điều đó. Các bạn đánh đàn cũng vậy nữa, các bạn đã làm điều đó một cách vô tình, không hiểu biết. Sau này nếu giá như mà các bạn được học thêm rồi, nó vào trường âm nhạc chính quy, các bạn học lên có bậc đại học hoặc thạc sĩ hoặc tiến sĩ, các bạn lúc đó các bạn sẽ hiểu liền mình đã làm điều đó sai cách đây mấy chục năm. Đấy, cái chuyện đó thì có. Xin nói với các bạn là không được phép nha, bài 68 của người ta không được phép. Rồi xin nói với các bạn là nhịp 98, bây giờ đến 98 và 12/8. Đây, mời các bạn xem qua bên màn hình. Thì xin nói với các bạn nè, bây giờ ví dụ cái bài ca không quên, bài ca không quên của Phạm Minh Tuấn, bài ca không quên nhịp 68. Đấy, nếu như mà thời trước nha, mấy chục năm về trước nha, cũng có người là có thể là dám lấy 68 người ta cắt ra là bắt đầu là 34 là đánh 2 điệu van. Cái chuyện đó coi chừng là có chứ không phải không. Đấy, nếu như không được học nhạc một cách chính quy, không có hiểu được chuyện này thì làm một cách tùy tiện thì cái điều đó có thể xảy ra. Mà Việt Nam mình đã có xảy ra rồi, nó lỡ rồi, nó để luôn rồi. Đây, nhịp 68. Thì xin nói với các bạn nè, trong cái bài này có 2 chỗ chuyển qua 98. Đây,
Ca tôi không quên gót mòn hành quân hối hả. Đây chuyển qua 98. Chỉ chuyển qua 98 một ô nhịp rồi trở lại 68. Bởi vì cái bài gốc này là 68. Đấy. 68 rồi bắt đầu một ô nhịp và chuyển ngược trở lại 98. Rồi bắt đầu đi 68 tiếp hết. Như vậy là qua 2 lần 98. Thì thật nói các bạn nè, không có một ca khúc nào mà trọn vẹn mà có cái loại nhịp 98 12 8, cái chuyện đó thì không có. Nhưng mà 98 và 12 8 chỉ sử dụng cho đoạn nối hoặc đoạn chen. Đoạn nối là cái gì các bạn học nhạc các bạn mới biết, học vật lý các bạn mới biết. Đoạn chen là cái gì? Nó các bạn học nhạc mà mới biết. Chỉ sử dụng nối hoặc chen ha, một chút thôi. Chứ không nguyên một tác phẩm âm nhạc thì chắc không có cái bài 98 hoặc 12 8. Người ta sử dụng nó chen qua một chút thôi. Nó như vậy các bạn, ví dụ cho các bạn thấy nhịp 68, bài Ca Không Quên, bài chính gốc của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn là là 68. Đấy. Chỗ này chuyển qua 98 nè. Ngày xưa cách đây là mấy chục năm là trước, vào thế kỷ trước á, những cái có hay cái vụ mà tiếng hát hay, tiếng hát truyền hình đó. Đấy. Người ta sợ nhất là bài này. Ngay chỗ này, ngay điểm này. Mà nhạc sĩ mà chấm hội thi á, người ta điểm ngay cái chỗ này. Các bạn có hát đúng hay không, thể hiện đúng hay không. Mà rất nhiều người bị sai nhiều. Chỉ có ca sĩ Cẩm Vân, bài này nổi tiếng ca sĩ Cẩm Vân và nhiều ca sĩ khác, người ta có trình độ về âm nhạc, người ta nhìn thấy được chỗ này người ta thể hiện đúng qua 98. Rồi bắt đầu trở lại 68, rồi bắt đầu qua tiếp 98 ô nhịp nữa, rồi bắt đầu mới trở về 68 và đi tiếp. Thôi, đại loại là tóm lại là nói với các bạn là bây giờ là 68 đừng bao giờ mà cắt ra. Đừng bao giờ mà cắt ra thành hai cái nhịp 3/4 điệu van để mà chơi như thế ha. Như vậy là cái điều đó là tuyệt đối cấm trong âm nhạc, là không có cho phép. Nếu như người ta đã cố tình viết điệu van cho 3/4 thì người ta đã viết 3/4 rồi. Đấy, như vậy là xem lại cái trình độ của mình và cái người viết đó, mình làm điều đó như thế nào, có nên hay là không. Bây giờ mình nghĩ chắc bây giờ điều đó chắc không ai dám làm chuyện đó nữa rồi ha. Làm đó là bậy. Rồi, còn 98 và 12 8 thì chỉ sử dụng cho đoạn nối, đoạn chen, chứ không có ai mà viết cho một cái ca khúc. Chắc có thể là mình chưa thấy nha. Mình không biết trên thế giới này có hay không. Nếu có thì cũng rất hiếm. Mà thật ra mình cũng chưa thấy viết một cái ca khúc bài đó là nhịp 12 8 ha, hoặc là bài đó là 98. Cái chuyện đó là không có thấy. Chỉ thấy trong các tác phẩm lớn, tác phẩm nhỏ sử dụng một hoặc hai ô nhịp, dùng đoạn nối hoặc chen. Rồi, được rồi, chào các bạn.